Chào tất cả các anh em nhé. Thì hôm nay mình xin giới thiệu cho anh em một con loa. Đây, nhìn thế này đã biết là đủ là dân chơi nghe nhạc rồi. Xanh, đỏ, tím, vàng, đủ màu luôn. Đấy, mình để tại sao hôm nay mình để một trái bóng ở đây? Vì nó rất giống một trái bóng. Đây, của các cháu đang đá. Đấy, đang đuổi nhau ở bên ngoài. Rồi, rồi ok chưa? Thì cái loa này nó có cái điểm gì hay? Đây, con này của nó là Hoppy Star Party 100. Đây, model của nó. Thì con này, nó có khả năng gì? Đầu tiên, chưa nói đến độ loa kéo hay không. Đây, em cứ cầm cốc nước trên tay này, cho mày ăn lo nước luôn. Cho mày ăn lo nước luôn. Đây, đầu tiên là kháng nước 100% cho anh em. Thứ hai là con này nó siêu bát. Siêu bát là gì? Nghe nhạc thì cực kỳ căng, căng luôn. Căng luôn, tí nữa mình sẽ test âm thanh cho anh em. Thứ ba là dung lượng khủng, pin đến 10.000 ampere. Cái này mình vừa mới nghiên cứu, mình vừa mới xem xong. Ampere nó chạy qua bạn khoảng 4-5 tiếng đồng hồ, 4-5 giờ đồng hồ, thoải mái luôn. Tiếp theo là nó có thêm tất cả những cái loa nghe nhạc bây giờ ấy, thì nó lại không làm một thứ là không có micro, gọi như là loa câm. Nhưng con này nó khắc phục mọi thứ. Con này nó có micro, có thể alo được. Đây, alo 6712. Cái phần này tí nữa mình sẽ hát karaoke. Rồi, mình tắt để đây. Và nó có gì? Nó có chu wireless, là kết nối được hai cái loa này. Khi các bạn mua một cái loa này rồi, muốn nghe nhạc nữa thì mình thêm mua thêm một cái loa nữa, mình kết nối, mình hát được karaoke luôn. Đấy, phê chưa, nghe nhạc hai loa luôn. Và cuối cùng, công suất sâu cực kỳ lớn. Đấy, cực kỳ lớn. Thì bây giờ mình sẽ thử. Các bạn mà bây giờ mình sẽ thử nhá. Thử mình mở nhạc trước rồi mình hát karaoke sau. Ok anh em nhá. Bây giờ mình sẽ thử. Ok. Thưa anh em, bây giờ mình bắt đầu mình kết nối chu wireless giữa hai con nhá. Nghe nhạc nhá. Con tim em thay lòng để niềm đau nay bao mắt nồng. Bước chân anh đi về chẳng còn ai mong. Được dọc mai ba năm dòng để giờ nghe tin em đi theo chồng. Nước mắt hòa tiếng đau người đánh sao. Bao ngày trông mong ngóng đợi giờ về thì không ai chờ. Giọt buồn rơi sướng đưa tay giấu đi vội mà. Đem niềm tin ra phương ra trái tim gửi gắm